Trong Warhammer, khi nhắc đến những cỗ máy giết chóc tàn bạo nhất, thì chắc chắn chúng ta sẽ nghĩ ngay đến phe Khorne với mấy khứa Khorne Berserker máu chó, sẵn sàng đâm đầu vào bất cứ đối thủ nào và vả vỡ mồm chúng, hoặc bị chúng đập vỡ mồm. Trong số mấy khứa máu liều này có Khorne, một cỗ máy giết chóc aka máy dập, sẵn sàng đập sắp mặt bất cứ kẻ nào, một kẻ cuồng nộ và tàn nhẫn, nhưng cũng là một chiến binh danh dự, một người bạn tốt. Hắn đã có tất cả những điều đó và hơn thế nữa trong suốt cuộc đời cực kỳ bạo lực của mình, và hắn thực sự được coi là chiến binh Astartes vĩ đại và cũng được yêu thích nhất. Nhưng làm thế nào mà một lò mổ không não với cây búa xích như trong phim kinh dị lại có thể từng là một người bạn tốt? Chỉ có thể nói rằng hắn đã có rất nhiều sự phát triển tâm lý để trở nên như vậy, và không phải tất cả đều tốt. Mặc dù hắn từng là một người từng rất tốt, bất kể tính cách của hắn đã thay đổi thế nào, một điều vẫn luôn nhất quán, đó là gã này là một con quái vật thực thụ. Hôm nay chúng ta sẽ điểm qua những điểm nhấn và cốt truyện từ cuộc đời của Khorne the Betrayer. Chúng ta không chỉ soi cốt truyện về tiểu sử của hắn, mà còn tập trung vào những khoảnh khắc then chốt trong cuộc đời của Khorne, những việc đã đưa hắn đến vị trí như ngày hôm nay, cũng như những pha chém trái cây huyền thoại mà hắn đã trải qua trên đường đi đến vị trí như ngày nay nhé. Giờ thì đi nào. Khorne là một trong những Astartes đời đầu, sinh ra trên Terra và được huấn luyện bởi chính những cựu binh của Unification War. Hắn thật thà và khá là dễ thương lúc mới bắt đầu. Hắn được kể về một cuộc thi của Warhouse, đó là tên gọi của quân đoàn trước khi Angron đổi thành War Eaters. Yêu cầu của cuộc thi đó là sẽ cần cố gắng chiếm 1.000 hộp sọ trước để giành chiến thắng. Đáp lại điều này, Khorne đã hỏi, chúng ta lấy hộp sọ ở đâu ạ? Gã khổng lồ xăm trổ cười phá lên, thu hút sự chú ý của những chiến binh và tân binh khác đến gần đủ để chứng kiến sự sỉ nhục đầu tiên của Khorne. Thật nực cười khi nghĩ rằng một ngày nào đó, gã này sẽ hoàn thành cuộc thi này và hơn khoảng 1.000 lần. Sự nổi lên của Khorne bắt đầu khi các Warhouse được đoàn tụ với Angron. Angron thì không hề vui về điều này. Ông ta đã bị bắt cóc trái ý muốn ngay trước khi trận chiến lớn nhất đời mình bắt đầu, bỏ rơi các chiến binh đồng bào của mình và để họ bị tàn sát. Ông ta đang có một cơn dỗi hờn lớn nhất trong toàn bộ giải ngân hà. Rồi từng người một, các đại úy và chỉ huy Warhouse bước vào phòng của Angron để cố gắng làm cho ông ta ngừng làm một đứa yếu đuối, hờn dỗi và quay lại để tiếp quản quyền chỉ huy quân đoàn. Từng người một, và họ đã chết một cách tàn khốc nhất. Angron đã gần như quét sạch toàn bộ bộ chỉ huy War Eaters cho đến khi Khorne vào thử sức. Khi Angron bắt đầu đánh như tử hắn, Khorne không hề nao núng, lùi bước, cầu xin lòng thương xót hay van nài dừng lại. Hắn chịu trận như một người đàn ông. Trong khi bị đánh ra bã, Khorne nói về quân đoàn, vinh quang của nó, sức mạnh của đế chế và những câu chuyện chiến đấu của chính mình. Khi Angron chuẩn bị kết liễu hắn, ông ta kiểu: Trời đã, những người là ta được lãnh đạo một quân đoàn siêu chiến binh trong một cuộc viễn chinh thiên hạ đầy lửa và máu. Thánh thần ơi, nghe tuyệt vời. Ok. Với sự thuyết phục của Khorne, Angron đã nhận ra rằng các chiến binh của quân đoàn 12 không phải là đám chiến binh vô danh tiểu tốt như hắn từng nghĩ. Do đó, Khorne đã sống sót qua thử thách và thuyết phục được Angron lãnh đạo Warhouse, giờ được gọi là War Eaters, một thành tích mà chỉ có nhân vật chính mới làm được. Khorne được bổ nhiệm làm nhân vật số 2 của Angron. Hắn là cố vấn, người tâm giao và bạn đồng hành của Angron. Vấn đề là vai trò số 2 được cho là dành cho một người có cái đầu lạnh, có thể khuyên bảo Angron và làm ông ta bình tĩnh lại. Khorne, mặt khác, sẽ lao thẳng vào trận chiến cùng với Angron, bất chấp cơn cuồng huyết bẩm sinh. Khorne vẫn là một người tốt khi Angron bảo mọi người trong quân đoàn đóng Butcher Snails vào đầu, nhưng một số War Eaters không thực sự thích điều đó. Trước khi việc cấy ghép hàng loạt có thể bắt đầu, Angron lên cơn thịnh nộ và bị các Librarian của War Eaters đánh ngất. Như vậy, một số War Eaters đã được tiếp thêm can đảm để cố gắng từ chối Butcher Snails, và nó tạo ra sự chia rẽ trong quân đoàn. Thủ lĩnh phe chống đóng đinh đã cầu xin Khorne giúp cứu quân đoàn và chấm dứt sự điên rồ này, nhưng Khorne quá trung thành với Angron, và thay vào đó, hắn là người đầu tiên nhận Butcher Snails, thực sự khởi đầu cho quá trình biến đổi từ một chiến binh cao quý, hơi quá hăng máu, thành một kẻ cuồng nộ, chỉ có thể sử dụng một chiếc rìu xích trong trận chiến. Trong cuộc viễn chinh vĩ đại và phản loạn Horus,
Kern đã kết bạn với nhiều nhân vật bá đạo khác. Hắn và Sigismund lúc này là hai chiến binh Astartes vĩ đại nhất. Việc Sigismund xích thanh kiếm vào tay mình thực chất được lấy cảm hứng từ Kern. Một huyền thoại khác mà Kern chơi thân là Ageltau, người được cho là một trong những Wordbearer duy nhất thực sự đáng mến. Khi Horus chống lại hoàng đế và phản loạn Horus nổ ra, World Eaters và Wordbearers đã hợp tác để thực hiện Shadow Crusade. Agel và Kern càng trở thành những người bạn thân thiết hơn, tuyên bố nhau là anh em danh dự. Đây là lý do tại sao mọi người nói Kern là một người anh em. Đó là tình anh em với Ageltau, người cũng là một người anh em vĩ đại. Tại thời điểm này, Kern đang chiến đấu để duy trì sự tỉnh táo. Butcher's Nails đã gặm nhấm ăn và sự trống rỗng mà nó để lại đang dần được lấp đầy bởi ảnh hưởng của Khorne. Kern không muốn trở thành con quái vật chiến tranh này. Kern đã du hành đến Prospero để làm một nhiệm vụ cũng như tìm kiếm một cổ vật có thể cho phép hắn tháo bỏ Butcher's Nails. Hắn bắt được một đại úy Thousand Sons phe trung thành và cố gắng thẩm vấn hắn. Thousand Sons đó tên là Caliston nói với Kern rằng cùng nhau họ có thể cứu vãn sự tỉnh táo của hắn, nhưng Butcher's Nails lại kích hoạt khiến Kern đánh chết Thousand Sons đó. Caliston Thousand Sons bị tàn sát đã tiên đoán rằng trong tương lai gần, Kern sẽ trở nên không thể kiềm chế và sẽ quay lại chống lại bất kỳ thế lực nào đã tìm cách lợi dụng cơn thịnh nộ của hắn cho mục đích riêng của chúng. Không ai có thể chế ngự được hắn bởi vì hắn đã mất kiểm soát bản thân và trở thành hiện thân phàm trần thực sự của cơn khát chết chóc vô tận và mù quáng của thần máu. Thứ duy nhất giữ cho Kern phần nào tỉnh táo lúc này là Ageltau. Do đó, bi kịch ập đến khi Erebus đâm sau lưng Agel và giết chết hắn. Erebus tuyên bố rằng Agel sẽ ngăn cản Kern hoàn thành định mệnh của mình là hiện thân của Khorne. Cái chết của Agel đã mang lại cho chúng ta một trong những cảng hay nhất là Erebus đang đấu tay đôi danh dự với các World Eaters thì Kern bước tới thách đấu tử chiến. Trong chưa đầy 10 giây, Kern đã chặt đứt tay Erebus, chém hắn nhiều nhát, đánh hắn như tử và quật hắn xuống đất 3 lần. Khi Kern chuẩn bị kết liễu, Erebus đã dịch chuyển đi để bỏ chạy, nhưng sự nhục nhã đã trọn vẹn. Từ đây, không còn gì kìm hãm Kern nữa. Đến cuộc bao vây Terra, Kern vẫn giữ được một phần nhỏ nhoi con người cũ của hắn. Hắn đối mặt với người bạn cũ Sigismund trong trận quyết đấu cuối cùng. Kern muốn một trận đấu sử thi đầy cảm xúc, nhưng Sigismund giờ đã trở thành một kẻ giết người lạnh lùng, vô cảm. Sigismund đã giết chết Kern, chém đứt chân tay, đập vỡ hộp sọ và lồng ngực. Kern đã chết cực kỳ chết, nhưng hắn đã sống sót. Cốt truyện mới mô tả Kern chết còn hơn cả chết, nên cơ thể hắn có lẽ đã trải qua một loại nghi lễ điên rồ nào đó để được Khorne hồi sinh. Những gì được sinh ra từ cơ thể Kern sau đó là một thứ gì đó khác. Kern nhiệt huyết ngày xưa đã chết. Danh hiệu kẻ phản bội của hắn đến từ sự kiện trên hành tinh Scalathrax. Khi phe phản bội rút lui về Eye of Terror, World Eater và Emperor's Children đã tranh giành hành tinh này. Đêm xuống, thế giới trở nên cực lạnh khiến Space Marine cũng có thể chết cóng. Hai bên đồng ý đình chiến để trú ẩn. Tuy nhiên, Kern không thích từ đình chiến. Hắn nhặt một khẩu súng phun lửa và đốt cháy hầm trú ẩn của mọi người để bắt họ ra ngoài và đấm nhau. Hắn sau đó bắt đầu thiêu rụi và giết sạch cả quân mình lẫn quân thù. Hành động này đã đập tan quân đoàn World Eater thành các băng nhóm nhỏ, mang lại cho hắn danh hiệu The Betrayer hay kẻ phản bội. Kern đã đánh bại gần như mọi tên tuổi lớn đấu với Azrael và khiến ông ta phải rút lui. Và nếu anh em chưa xem về Azrael thì có thể xem nó trong kênh nhé. Tôi đã làm nó rồi đấy. Giết chết Thánh Celestine, đâm sầm tàu của mình vào tàu Blood Angel. Một mình chống lại một tá Blood Angel Terminator, thu thập hộp sọ của Hive Tyrant, Necron Overlord, Eldar Autarch và Orc Warboss. Vậy với một đống chiến tích và những cuộc chiến đã xảy ra, Kern có thực sự được đồng cảm và cảm thông không? Sự phát triển nhân vật của hắn có tốt không? Hắn có phải là một con quái vật thực sự không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Và đó cũng là tất cả cho ngày hôm nay nhé anh em. Nếu thấy video thú vị thì đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong video tiếp theo.